Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với Hướng TV Official. Và video tiếp theo ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng giải đáp cái thắc mắc tại sao bác sĩ mổ phải mặc áo xanh thay vì áo trắng. Rồi để biết như thế nào thì vào video xem nha. Mọi người đều biết rằng áo blue trắng đồng nghĩa với hình ảnh của bác sĩ. Vì vậy trong mắt của hầu hết mọi người, các bác sĩ đều mặc đồng phục màu trắng. Tuy nhiên trong nhiều bộ phim truyền hình và điện ảnh và trong cả thực tế, khi họ đang thực hiện các ca phẫu thuật, các bác sĩ lại mặc đồng phục màu xanh lá cây hoặc xanh lam. Tại sao họ không mặc áo trắng khi vào phòng mổ cơ chứ? Có phải chỉ vì quần áo trắng dễ bị bám bẩn, hay có những công dụng đặc biệt nào khác không? Trước tiên, hãy cùng tìm hiểu tại sao bác sĩ mặc đồng phục màu trắng. Nhìn chung, các bệnh viện sẽ phải thường xuyên vệ sinh đồng phục của nhân viên. Rõ ràng, bởi đối với những người làm việc trong bệnh viện thì đồng phục, quần áo phải được khử trùng một cách cẩn thận. Vấn đề là nhiều chất khử trùng có tác dụng tẩy trắng, và nếu bạn sử dụng chất màu khác cho đồng phục của nhân viên y tế thì những loại quần áo này sẽ bị phai màu khi sử dụng chất khử trùng. Do đó, đồng phục màu trắng tiện lợi và không bị phai màu. Thứ hai, việc lựa chọn đồng phục màu trắng sẽ khiến người nhìn vào, ở đây là bệnh nhân và người nhà của họ, cảm thấy nhẹ nhàng hơn về mặt thị giác, cũng như không dễ bị kích thích thần kinh. Màu trắng còn tượng trưng cho sự trong sáng và sạch sẽ. Nhân viên bệnh viện mặc áo trắng nhằm tạo niềm tin về môi trường sạch sẽ, ngăn nắp, cũng như tạo sự an tâm cho người bệnh. Nếu để ý, bạn có thể nhận thấy rằng các y tá sản khoa và nhi khoa thường mặc đồng phục màu hồng. Đây có phải vì màu hồng là màu dễ thương dành cho trẻ em hay không? Quả thực là như vậy. Màu hồng trông rất mềm mại, tượng trưng cho sự ấm áp và hài hòa. Nhưng điều quan trọng hơn là hầu hết trẻ em đều sợ tim, nên có tâm lý sợ hãi và phản kháng với các bộ đồ đồng phục màu trắng. Hiệu ứng hình ảnh mang lại cho các y sĩ sử dụng đồng phục màu hồng sẽ tốt hơn rất nhiều, và nó cũng có thể làm giảm bớt sự sợ hãi của trẻ em khi nhập viện. Quay lại với chủ đề chính, tại sao bác sĩ và trợ lý không mặc đồng phục màu trắng trong khi phẫu thuật? Thực tế, ngay từ đầu, các nhân viên y tế trong phòng mổ đã mặc đồng phục màu trắng. Nhưng mọi chuyện thay đổi khi một bác sĩ phát hiện ra nhược điểm của bộ đồ đồng phục trắng này. Cụ thể, khi bác sĩ chuyển tầm mắt từ khu vực màu đỏ do ảnh hưởng của máu trên người bệnh nhân sang nhìn vào bộ đồng phục màu trắng của cộng sự, người này đột nhiên không thể nhìn rõ mọi thứ do bị chói lóa. Hiện tượng này giống như việc khi đi ra ngoài trời vào mùa đông và nhìn thấy ánh nắng phản chiếu từ tuyết, nhiều người sẽ đột nhiên bị ngất xỉu. Có thể hình dung rằng hầu hết thời gian trong quá trình phẫu thuật, các bác sĩ phải đối mặt với các hình ảnh bên trong cơ thể con người. Nói cách khác, luôn có một mảnh màu đỏ như máu ở trong tầm mắt của họ. Tuy nhiên, mức độ và sắc thái đỏ ở mỗi cơ quan trên cơ thể con người là khác nhau, có sâu, có nông. Khi đôi mắt liên tục hoạt động trong điều kiện này, khả năng phân biệt màu đỏ của mắt con người sẽ dần yếu đi. Cuối cùng, nó có thể dẫn đến hiện tượng quá bão hòa, và các bác sĩ sẽ không thể nhận ra sự khác biệt nhỏ về màu đỏ giữa các bộ phận khác nhau. Và những rối loạn thị giác như vậy dễ gây ra những sai lầm, những sai sót nghiêm trọng trong y khoa không đáng có. Nhưng tại sao lại sử dụng đồng phục màu xanh lá cây hoặc xanh lam thay vì màu khác? Điều đó có thể giải quyết được vấn đề đặt ra ở trên. Đúng vậy, bởi vì màu xanh lá cây hay xanh lam chính là những màu tương phản của màu đỏ. Vai trò của màu xanh lá cây hay xanh lam là giúp các bác sĩ làm mới ấn tượng về màu đỏ trong thị giác, để bộ não không bị mẫn cảm với màu đỏ. Trên thực tế, rất đơn giản để làm điều này, miễn là họ thỉnh thoảng nhìn vào thứ gì đó có màu xanh trong suốt quá trình làm việc. Nhưng sẽ thuận tiện hơn khi đặt chất màu xanh này lên quần áo, để họ có thể nhìn thấy một cách tự nhiên, thay vì bắt họ phải tìm kiếm một vị trí nhất định để nhìn ở đâu đó trong phòng mổ. Do đó, sử dụng màu xanh lá cây và xanh lam làm đồng phục trong phòng phẫu thuật không chỉ cải thiện thị lực của bác sĩ phẫu thuật, mà còn cho phép họ nhìn thấy các sắc thái khác nhau của màu đỏ. Điều này có thể giúp bác sĩ phẫu thuật tập trung vào các phân biệt sắc thái khác nhau của cơ thể con người trong quá trình phẫu thuật, đồng thời làm giảm khả năng mắc sai lầm trong suốt quá trình phẫu thuật, đôi khi còn kéo dài hàng giờ này. Chưa kể, trong môi trường phòng phẫu thuật, quần áo các bác sĩ và y tá rất dễ dính các vết máu đỏ. Nếu họ mặc đồ màu trắng, vết máu sẽ gây ra thêm các vết màu đỏ trên quần áo của họ. Trong khi đó,
Khi mặc đồng phục màu xanh lá cây và xanh lam, những vệt đỏ này sẽ chuyển sang màu đen hoặc màu nâu. Do đó cũng đóng vai trò quan trọng trong việc điều chỉnh thị giác. Bác sĩ không phải là anh hùng, họ chỉ là những người bình thường. Nhưng khoảnh khắc khi họ mặc lên bộ đồ đồng phục màu trắng, họ bỗng nhiên trở thành một bức tường cao ngăn cách giữa chúng ta và bệnh tật. Hãy tôn trọng và cầu chúc cho họ luôn mạnh khỏe các bạn nhé. Hướng TV Official cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe. Hẹn gặp lại tất cả các bạn vào video sau nhé.